Ai từng sang Hàn đều mong có một công việc ổn định, tưởng chỉ cần chăm chỉ là đủ. Nhưng có khi phải đánh đổi cả những năm tháng lặng lẽ mà không ai biết. Và rồi, mục tiêu ban đầu chỉ còn là điểm khởi hành cho một hành trình dài hơn. Mời bạn cùng Kim Chi Nha lắng nghe câu chuyện của một cựu du học sinh Hàn Quốc, người từng trải qua những tháng ngày khó khăn ấy qua video này nhé. Chào em. Dạ. Hôm nay là cái podcast đầu tiên mà anh dẫn. Dạ. Thì chủ đề thì cũng như em biết rồi, thì chúng ta hôm nay sẽ hỏi những cái kinh nghiệm của em về quá trình em du học và em làm thêm và những cái khó khăn trong cuộc sống. Dạ. Em có thể giới thiệu sơ sơ một chút về em không? Em là Hải Yến, em là cựu du học sinh. Hiện tại thì em đang làm việc tại Hàn để mảng thiết kế đồ họa. Bây giờ chúng ta đi ngược dòng thời gian một chút xíu nhé. Dạ. Anh muốn hỏi em là lý do tại sao ban đầu em chọn đi du học Hàn Quốc vậy? Thực ra mà nói thì thời điểm ban đầu lúc em đi du học Hàn ấy thì mục đích đầu tiên của em chính là kiếm tiền. Thật sự là thật lòng mà nói thì mục đích của em là kiếm tiền. Nhưng mà sau khi tới Hàn thì em nhận ra rằng là em đã thay đổi ý định. Em đã thay đổi cái việc rằng là em sẽ kiếm tiền mà thay vào đó em tập trung việc học. Em nghĩ rằng là kiến thức mới là quan trọng để cho mình sẽ là hành trang mà mình cần thiết để đi tiếp vào cuộc đời phía sau ấy. Tức là khi em đi du học, em quay đi học tiếng rồi sau đó em lấy bằng TOEIC rồi xong em lên đại học rồi sau đó em tốt nghiệp rồi em đi làm. Dạ đúng rồi. Okay. Thì cái lúc mà em qua đây nó rất là khó khăn, tại vì theo anh được biết là bạn nào mà qua đây học tiếng á, cũng phải tự trang trải rất là nhiều. Dạ. Mà không có cái vốn tiếng Hàn thì cái thời gian đầu mà em qua thì em xoay sở cái sinh hoạt phí rồi cái chi phí cuộc sống và tiền học phí nó như thế nào? Các trung tâm du học ấy người ta thường vẽ ra cho mình một màu hồng, đó chính là lương tháng tầm 4-50 triệu gì đấy. Đấy, thường là sẽ như vậy. Sẽ làm cho mọi người sẽ nghĩ rằng là kiếm tiền nó dễ dàng, nhưng thực ra lúc đấy mới sang thì anh biết là thời gian đầu khi mà để mình làm quen cuộc sống thì là một ngôn ngữ này, rồi đi lại đường xá văn hóa thì nó mất khá là nhiều thời gian để mình có thể là hòa nhập được với anh. Lúc ấy ở Hàn có bùng ra một cái vụ rằng là hình như là đâu đấy mấy chục bạn học sinh hay là 100 bạn ấy có bỏ trốn khỏi trường đại học. Thành ra là thời điểm đấy là cục xuất nhập cảnh bắt đầu siết chặt và tầm 6 tháng đầu tiên là du học sinh không được đi làm. Thực sự là để mà nói 6 tháng đầu tiên thì làm thời điểm tầm nửa năm trời mà anh nghĩ anh sẽ ở trong một tình trạng là anh không có việc làm, anh không được đi làm thì thời điểm đấy khá là khó khăn ấy. Thì em cũng như các bạn thôi, thì một nửa thì sẽ chờ đợi, một nửa thì sẽ cứ liều mình đi làm. Và thật sự là đáng buồn là có một người bạn của em 6 tháng đấy có liều mình đi làm xong rồi bỏ trốn luôn, không quay trở lại học nữa. Một thời gian sau vẫn bị đưa về Việt Nam. Vâng. Thì anh hỏi cái này nó hơi tế nhị một chút, tức là em có nhớ được cái lúc mà em qua đó, anh không cần con số chính xác nhưng mà để cho mọi người có thể hình dung được á, cân đo đong đếm được một chút, tức là trung bình một tháng em cần bao nhiêu để mà có thể đủ cái sinh hoạt phí. Anh nói ví dụ đầu tiên là dễ nhất là tiền nhà nè, tiền ăn và tiền học, đúng không? Không tính mua sắm, ý là tiền nhà thì nó khoảng bao nhiêu một tháng nhỉ? Thì lúc đấy em nghĩ khoảng tầm dao động cái vùng ngoại thành thì sẽ là tầm 350. Trong nội thành thì ở rẻ nhất cũng phải là tầm 400 mấy gì đấy, từ 300 đến 400 em nghĩ là thế. Đó là gọi là siêu tiết kiệm. Còn tiền ăn uống thì như thế nào? Em nghĩ là nó khoảng tầm 300-400. Đây siêu tiết kiệm. Tức là mình tính tiết kiệm tức là 350 với lại cho là 300 đi thì là 650 đúng không? Còn tiền học phí thì trung bình là khoảng bao nhiêu tháng? Học phí thì thời gian đầu ở Hóc Tang là học tiếng Hàn thì sẽ khoảng tầm 2,5 triệu gì đấy. 2 triệu tháng hả? Không, 3 kỳ, 3 tháng. 3 tháng 2,5 triệu là suy ra là một tháng là khoảng 800.000 won. Vâng, đấy là giảm giá đi anh, giảm rồi. Giảm rồi, tức là khoảng 1,4 triệu. 1,4 triệu tiền Hàn, tức là đâu đó khoảng hơn 25 triệu tiền Việt Nam một tháng. Tức là cái đó là cái chi phí cơ bản thôi. Chưa kể cái hồi đó em thuê nhà em có bị cái tiền đó gọi là tiền bochungum á, cái tiền đặt cọc á có. Lúc đấy thì em đi theo ở ký túc xá cho nên tiền bochungum em không có, nhưng mà thời điểm đấy có một cái điều gọi quan trọng nhất đó chính là tiền won Hàn chỉ có tầm 6.500 hay là 7.000 gì thôi. Anh thử nghĩ xem. Thời đấy cái thời lúc em mới sang tầm lúc đấy tiền Hàn chỉ được tầm 6.600. Thì anh nghĩ xem là 6.600 nhưng mình cứ đi làm liên tục thì mình để mà gom được cái tiền học nó cũng rất là mệt luôn. Đúng rồi. Nó khác hẳn so với thời bây giờ. Cái đó em gọi là joint income đúng không? Em vừa nói là cái thu nhập tối thiểu. Tức là 6.600 một giờ. Thời lúc đấy ông Moon Jae-in ý anh, lúc ấy 6.600 và lên được 7.200. Lúc em nhớ chính xác thời điểm đấy như thế luôn. Và bây giờ hình như là trên 10.000 won. Dạ đúng thì rồi. Thì coi như lên gần gấp đôi ha. Dạ. Ok. Tất cả mọi cái chi phí đó là em phải tự trang trải hết.
Dạ đúng rồi, thời điểm đấy thì em chỉ mang một ít thôi. Bởi vì là tiền mình đi chi phí nó khá là cao rồi đấy, cho nên là em mang chỉ được một ít thôi. Thì thời gian đầu thì mình cũng phải chuẩn bị chẳng hạn như là chăn ga gối đệm hay là tiền chi phí sinh hoạt đi lại mọi thứ, nói chung cũng tốn kém khá là nhiều với anh. Đến tận bây giờ em vẫn không hiểu tại sao thời điểm đấy em có thể vượt qua được. Em có thể trang trải được. Tại vì thực chất 1,4 triệu đến bây giờ nó vẫn là con số lớn. Dạ, đúng rồi. So với một bạn mà chỉ mới độ tuổi đôi mươi mà qua bên Hàn Quốc. Em có thể kể cho anh nghe một cái kỷ niệm hay là một cái câu chuyện gì mà em cảm thấy em bị chạm đáy, em cảm thấy rất là stress, em cảm thấy rất là thất vọng, em cảm thấy rất là buồn trong giai đoạn đầu, em có gặp những cái như vậy không? Thật ra thì thời điểm mà muốn trở về Việt Nam là thường các bạn ai cũng sẽ bị cảm giác như vậy hết. Bởi vì là mình chưa hòa nhập được cái văn hóa ấy anh. Cái văn hóa ở bên Hàn này khá là nặng nề, cho nên là em nghĩ là tầm 6 tháng đến 1 năm đầu tiên thì ai cũng sẽ có cảm giác muốn trở về Việt Nam hết. Em cũng sẽ như vậy. Thời điểm chạm đáy của em thì khoảng tầm lúc đấy là sang Hàn tầm 2 năm. Thì thời điểm đấy là mình cảm giác như kiểu tại sao những cái khó khăn gì nó cũng đến cùng một lúc với anh. Đến cùng một lúc luôn. Lúc đấy thì gia đình cũng có một chút chuyện cho nên là em phải bay đi bay về tổng cộng 4 lần. Thì anh biết là trong vòng 6 tháng, trong vòng 1 tháng thôi. Trong vòng 1 tháng em bay về 4 bay lần. đi bay về 4 lần mà thời điểm đấy là còn Tết nữa. Trời, cái tiền vé bay lúc đó vé bay nó mắc lắm. Dạ 1 triệu 20 triệu rồi. Thì nếu như mà em bay cái tần suất như vậy thì đồng nghĩa việc là em phải nghỉ việc. Em chính xác là thất nghiệp luôn ý. Em phải nghỉ việc. Thì em nghỉ việc thì lúc đấy là mùa đông. Thì anh biết ở bên Hàn lúc mà thời tiết tuyết rơi thì gần như là kiểu các việc kinh doanh hay bất kỳ cái gì nó đều chậm, đúng không? Nó gần như là nhiều, nó không được có kinh doanh được, nó không có bán được nhiều như cái lúc mùa hè với mùa xuân. Thành ra là việc mà để mà chẳng hạn như sau khi mà em đã nghỉ việc ấy rồi mà em quay trở lại Hàn, em có xin việc chăng nữa thì em có nhắn tin rất nhiều nơi nhưng mà không ai trả lời cả. Không ai trả lời. Vâng. Mặc dù lúc ấy mình đã có kinh nghiệm rồi, mình đã làm rồi nhưng mà không ai trả lời hết. Em vẫn không hiểu tại sao. Tức là sao. không phải người ta từ chối mà là người ta không trả lời luôn á. Dạ, người ta không trả lời luôn. Cái đó là thất vọng nhất. Lúc mình ở trong nhà, xong mình mở cửa ra, tuyết ngoài trời trắng xóa hết, mình trong ngoài đường không một ai cả. Rồi em nhắn tin nhiều người nhưng không ai trả lời. Kiểu cảm giác thất vọng không anh? Cảm giác như kiểu là chuẩn bị chết rồi, mình chuẩn bị lên đại học rồi, mình phải có tiền nhập học, mà tiền nhập học lúc đấy là 1 triệu won, là tầm 850 gì ấy. Xong tiền nhập học tầm 3,4 triệu à? 3,4 triệu hay mấy gì tổng ấy. cộng khoảng 4,5 triệu, khoảng 90 triệu, gần 90 triệu tiền Việt. Mình vừa có chuyện của gia đình, mình vừa lại chuyện tiền bạc, xong rồi chuẩn bị mình phải lên cái chuyên ngành ấy. Người ta có câu là người buồn cảnh có vui đâu bao giờ, đúng không? Thì cái cảm giác là kiểu khi mà tuyết rơi nữa, trời tiết lạnh nữa, xong rồi mọi thứ nó như kiểu nó ập đến làm cho mình cảm giác như cả thế giới quay lưng mình ấy. Nhưng mà đến tận bây giờ em vẫn không hiểu tại sao em có thể vượt qua được. Vâng. Em vẫn còn một kỷ niệm, chính là thời điểm đấy mình đã xin việc rất là khó rồi, mà sau đấy em có xin được một việc của một người bạn giới thiệu. Nhưng mà cũng vì tuyết rơi mà lúc người ta tuyển em vào 5 tiếng nhưng em đi làm anh biết bao nhiêu? 1 tiếng. Tại vì vắng khách quá, đúng không? Vâng, vắng quá. Nó cũng hơi buồn cười một cái như thế này, là đâu đấy vắng quá em đi làm ở đấy chỉ 1 tiếng thôi. Thế xong đấy ông chủ có bảo là thôi kiểu về đi, kiểu cũng không có khách ấy. Xong em tự nhiên kiểu em bị khóc luôn. Thế là ông ấy bảo tại sao thế? Thế em chỉ bảo là bây giờ 1 tiếng thì ông nghĩ xem là bao nhiêu, mà tiền ăn bao nhiêu, thì có nghĩa ngày hôm nay tôi đi làm không công mà. Thế như thế thì tao cảm thấy bị tủi thân ấy. Em bảo thế. Mà thực ra em nghĩ đến tận bây giờ thì em nghĩ ông ấy vẫn tốt thật, bởi vì là cho dù là em có làm bao nhiêu chăng nữa thì ông ấy vẫn chuẩn bị đồ ăn cho mình. Nên là lo cho em bữa ăn tối. Dạ đúng rồi. Thì thời điểm ban đầu em nghĩ là ai cũng sẽ khó khăn, ai cũng sẽ có những cái kỷ niệm như vậy. Vậy lúc đó em có muốn về nước không? Muốn bỏ tất cả về Việt Nam? Có việc phải suy nghĩ về chứ? Anh đang hỏi cái giai đoạn đó thôi. Em không. Tức là em vẫn mua lại, đúng không? Tại vậy vì thì em chỉ nghĩ đến lý do mình bắt đầu thôi. Như vậy đúng không? Em chỉ nghĩ lý do bắt đầu thôi. Cho dù em có ở đâu, nếu như mà em ở Hàn em như vậy thì em về Việt Nam trong nước em vẫn sẽ như vậy. Anh hiểu rồi. Vậy thì lúc đó có cái động lực hay là có cái lý do hay là có cái gì mà giữ cho em ở lại đây mà em không muốn về không? Đấy là lý do vì sao mà em đã quyết định thay đổi cái việc là mình sang để kiếm tiền. Đó chính là em nghĩ là nếu như mình bán bằng sức lao động ấy, thì mình vẫn sẽ mãi như vậy. Em đã quyết định chọn một cái chuyên ngành. Theo đến tận em bây giờ là em thiết kế đồ họa lúc đấy. Mà ngành này có một đặc thù là
chỉ một mình em là người nước ngoài thôi, chỉ một mình em là người đầu tiên học ngành đấy. Khoa đấy. Vâng, đúng rồi, một cái khoa đấy. Đấy là điều mà giữ chân em ở lại. Bởi vì em nghĩ rằng là nếu không học bây giờ thì là khi nào? Em đã nghĩ như vậy. Du học không phải là một giấc mơ sai, chỉ là có những đoạn đường không ai nói trước sẽ khó đến vậy. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Đừng quên theo dõi và nhắn tin với Kim Chi nha, để chia sẻ những câu chuyện của bạn.